đóng gói rất là cẩn thận, chỉnh chu. Chào anh em, đến hẹn lại lên. Hôm nay thì báo cáo tay sẽ gửi tới mọi người một sản phẩm cũng đến từ nhà Xiaomi, đó là Xiaomi Media Smart Door Lock E. Đây, Xiaomi Smart Door Lock E UX Media, và con này nó có Apple HomeKit. Xiaomi Media Door Lock E thì cũng đã ra mắt được thời gian khá là lâu rồi, và có chức năng vân tay, mã số, chìa cơ, Bluetooth, mở bằng app Mi Home và HomeKit, Apple HomeKit có sẵn trên iPhone, iOS. Và con Lock E này lại không có NFC. Và không để cho các bạn chờ lâu, chúng ta sẽ cùng nhau khui hộp em vào nhé. Đây, sau khi mở xong thì đầu tiên thì không thể thiếu là cái giướng khóa rồi. Tiếp theo là sách hướng dẫn. Kèm cho chúng ta trong sách hướng dẫn là có một cái que dùng để reset. Khóa được đóng vào hộp rất là cẩn thận, chống sốc, chống va đập, và tất cả các phụ kiện đều được bỏ trong hộp. Thì chúng ta sẽ cùng nhau mở hộp phụ kiện này ra. Đây, cái phụ kiện trong này có chìa cơ. Đây, cấp độ mật là cấp độ C. Đi kèm có 2 chìa khóa cơ. Khóa được sử dụng 8 pin VGA. Đây, 8 pin AA 1,5V Actilight và đến từ nhà Media. Đây, tiếp theo đây là phụ kiện. Đầy đủ, không thiếu một cái gì. Chúng ta sẽ mở thứ hai. Đây là các ốc vít để bắt mặt ổ khóa, nó khóa với là cặp đón. Cặp đón hoàn toàn bằng inox. Đây là lõi khóa. Tem QC kiểm tra. Và Lock E này thì cũng dùng lõi điện. Đây thì tại sao lại cứ hay gọi là lõi điện và lõi không điện để mọi người dễ phân biệt luôn nhé. Tức là cái lõi cơ ấy thì là nó không có cái động cơ trong này, không ổ, không thân. Còn lõi điện thì nó sẽ có một cái động cơ monitor ở đây. Con Lock E này thì lại không có cái chốt trong, không có chốt trong ở đây, nó vẫn đảm bảo tính an toàn, là nó dùng chốt trong điện tử để khóa người bên ngoài. Và đối với cái lõi và cái thân của Lock E thì nó đã lược bỏ được hai đầu này rồi.
Tiếp theo chúng ta sẽ đi vào nhân vật chính của chúng ta là mặt trước mặt sau của con khóa lốc E. Đây là mặt trước và đây là mặt sau. Đây, về mặt trước khóa thì chúng ta sẽ đi một vòng. Ở đây thì có cục kích chuẩn C, hai bên có hai đi loa. Đây, khóa được design và thiết kế cách điệu. Ở này là giữ nguyên bản, ở trên là có một cái lớp kính. Đây là chỗ để mở chìa cơ, và được hướng dẫn là khi nào chúng ta mở thì chúng ta nhấn vào đây, chúng ta kéo nó lên. Tiếp theo đây tay cầm và điểm nhận vân tay ở đây. Khóa thì được tích hợp chuông, và đây là led hiển thị đúng sai khi chúng ta mở. Nếu mà trắng là chúng ta đúng, còn đỏ thì chúng ta sai. Ở đây thì có cái cảnh báo hết pin ở trên khóa, khi nào pin chúng ta hết thì nó sẽ nhấp nháy báo đỏ. Đây, cảnh báo khóa kết nối. Về mặt sau thì cũng có cáp kết nối giữa mặt trước và mặt sau. Vít chờ, đây cảnh báo phá khóa. Đây, con này thì cũng đổi tay được mọi người nhé. Bình thường nó đang tay phải, thì khi nào chúng ta đổi tay thì chúng ta sẽ tháo cái này ra ở đây và chúng ta quay. Và trên khóa chỗ bỏ trục ấy thì nhà sản xuất đã găm sẵn cho chúng ta cái lò xo ở đây. Xo này dùng để chống trôi. Đây, khi ta lắp nó đẩy vào đây thì nó chống tụt chốt. Đây, và logo Mi. Về mặt sau thì thứ nhất ở đây là không phải nó như này đâu. Cái phụ kiện hồi nãy ấy, thì nó dùng để bỏ vào đây. Đây, cái phụ kiện này thì chúng ta sẽ bỏ vào đây. Và ở đây thì có nút bấm này. Đây là đèn hiển thị này, thì nó sẽ báo lên đây. Ở đây tiếp theo đây là khóa trẻ em ở bên trong. Đây, bình thường mình quay được đúng không ạ? Mình gạt này. Đây, gạt đỏ thì nó sẽ cứng như đây này. Đây là khay pin. Để mở khay pin này thì hai bên có tạo một cái khớp, thì chúng ta đẩy hai bên ra. Đây. Đây, khóa được sử dụng 8 pin, mỗi khay 4 pin, 1,5V AA. Ở đây là nút reset, đây nút kết nối, đây tải app đây. Còn đây là cái má HomeKit. Chúng ta sẽ mở cái mục nhà HomeKit trên iPhone và chúng ta sẽ ấn vào thêm thiết bị, chúng ta sẽ quét cái má này vào thì cái khóa này sẽ được ấn thêm vào trong ứng dụng nhà trên iPhone. Và bên ngoài của mặt sau thì chúng ta cũng có cái mã code để tải app về. Thì là hôm nay vừa rồi mình đã mở hộp cho chúng ta cùng nhau khám phá xem là nó như thế nào, cấu tạo ra sao và được nhìn ngắm thực tế. Còn bản chất thì hàng này là full book, khi chúng ta mua thì chúng ta mở thì chúng ta mới được xem. Còn về để đánh giá ấy, thì là cũng không có đánh giá gì nhiều. Những cái đồ của Mi ấy, chính hãng ấy, thì bản chất là nó đã rất là có tuyệt vời rồi. Về vật liệu, về cái design hay là về cái tính hoàn thiện ấy rất là tốt từ tất cả các khâu đóng gói hay là phụ kiện cũng như các cái đi kèm. Mình chỉ nhấn mạnh cho mọi người rằng là mỗi một cái dòng ấy
thì nó sẽ có tính năng nổi trội và tính năng lược bỏ khác nhau. Thì chúng ta sẽ tìm hiểu thật kỹ để xem nhu cầu của mình cần dùng và sử dụng những cái mẫu nào phù hợp. Về mẫu này, lốc E này thì nó rất tốt, tất cả rất tốt. Nhưng nếu mà mình dùng thẻ thì lại dùng mẫu khác, thì vì con này không có tích hợp sẵn NFC. Đấy. Nhưng đổi lại về so sánh mức giá thì đổi lại nó lại hơn con E là nó lại có HomeKit, Apple HomeKit trên iPhone. Nhưng mà cái đấy chắc cũng không vấn đề, vì có thể những người dùng Xiaomi mà lại dùng Android thì tính năng HomeKit đấy cũng không thể dùng được. Và tiếp theo, về trên cái ổ ấy thì là có mọi người là thắc mắc là tại sao cái này nó lại 3, cái kia lại 5. Nhưng đổi lại nhà sản xuất ấy đã thêm cho chúng ta là tính năng khóa điện tử ở đây. Thì tính năng cái chốt trong này sẽ lược bỏ, và tất cả các cái dòng trên dòng automatic ấy thì cũng chỉ có từng này thôi, nhưng mà nó là auto, và cái này là 2 chiều, cái lưới ga này 2 chiều đấy. Còn con này vẫn 4, nhưng mà tự động cái này và cái này bằng tay, nhưng khóa vẫn có chức năng khóa bên trong. Thì mọi người sẽ xem nhu cầu của mình cần những cái gì để chọn những cái phân khúc, mẫu và những cái dòng ES hay là Mi hay là Pro hay là Auto hay là cái gì đấy, X gì đấy phù hợp với cái nhu cầu của chúng ta. Cảm ơn mọi người. Hẹn mọi người vào phần 2 hướng dẫn cài đặt và kết nối khóa Xiaomi Log E này, và xem bên trong phần mềm ấy thì nó có cái tính năng gì nổi bật hơn không, và có những cái tính năng nào không nổi bật.